gọi về, cũng không thấy về nhà nữa. Chị thương cho hai đứa quá, mình cũng chẳng biết làm thế nào được. Con trai mình từ trước đến giờ chưa thấy nó dành tình cảm cho ai nhiều như dành tình cảm cho Tiểu Hoa. Còn Tiểu Hoa là một cô gái có hoàn cảnh rất là khó khăn, nhưng mà lại rất là hiền lành và tốt bụng. Tình cảm của hai đứa vừa đến lúc chớm nở thì lại gặp chuyện như thế này. Thật sự mình là người làm mẹ, mình thấy đau lòng quá. Khổ thân cho hai đứa. Mà còn với Vân nữa. Nếu như cái thai đó nó là con của John thật thì người đau lòng nhất vẫn là Tiểu Hoa. Thế nhưng mà vẫn phải đối diện với sự thật này thôi. Còn con trai mình nữa, không biết nó có đủ can đảm để vượt qua chuyện này không. Vì là nó dành tình cảm cho Tiểu Hoa quá nhiều. Đây là một cú sốc lớn đối với nó. Nghĩ thương thằng bé quá. Mà mình là người làm mẹ, không biết giúp đỡ nó bằng cách nào. Con chào bác ạ. Vân đến à? Vâng ạ. Con đi đâu về mà mua nhiều đồ đạc thế? Con không đi đâu đâu ạ. Hôm nay con đến đây có chuyện muốn nói với bác ạ. Thế cháu ngồi đi. Uống nước đi cháu. Thế có chuyện gì vậy Vân? Mấy hôm nay cháu gọi điện cho anh John nhưng mà không thấy anh ấy nghe máy. Quãng thời gian vừa rồi cháu cũng suy nghĩ rất là nhiều về chuyện tình cảm của cháu với anh John. Cháu nghĩ rằng chuyện này không thể mập mờ nữa. Nên hôm nay cháu quyết định đến đây để nói rõ chuyện cho bác nghe ạ. Bác cũng đang đợi cháu đến để nói rõ chuyện này đây. Cháu không biết là anh John đã nói chuyện với bác chưa. Nhưng hôm nay cháu đến đây cháu muốn nói cho bác biết rằng cháu đang mang thai ạ. Và đứa con đó là của anh John. Chuyện đó thì bác cũng đã nghe John có nói qua rồi. Thế nhưng hôm nay cháu mang đồ đạc vali đến đây là sao hả cháu? Cháu đang mang thai, ở một mình cũng không tốt. Và cháu nghĩ là trước sau gì cháu cũng là vợ của anh John và con dâu của bác. Nên hôm nay cháu đang đồ đạc đến đây để xin phép bác cho cháu ở lại nhà mình. Cháu nghĩ là có người bên cạnh cũng sẽ tốt hơn bác ạ. Chuyện cháu đồ đạc đến đây ở thì cũng được thôi. Nhưng trước khi nói đến chuyện này thì bác cần làm rõ cái thai trong bụng cháu đã. Vậy bác vẫn chưa tin cháu sao? Thật sự là bác cũng chưa dám tin. Vì trong chuyện này nó có nhiều điều bất thường quá cháu ạ. Cháu đã nói rồi, cái thai đó là của anh John. Còn nếu bác không tin thì cháu cho bác xem cái này. Thật sự điều này cũng không nói nên được chuyện gì cháu ạ. Bác nghĩ là cách tốt nhất ấy, là cháu nên đi xét nghiệm ADN đi cho chuyện này được rõ ràng. Không, cháu không thể làm điều đó được bác ạ. Bởi vì cháu là một người phụ nữ,
cháu cũng có lòng tự trọng về việc bị yêu cầu xét nghiệm ADN, đồng nghĩa với việc cháu là một người không đúng đắn, có thể mang thai với bất cứ ai rồi đổ tội cho anh John. Cháu không thể bị đối xử như vậy được bác ạ. Cháu cứ bình tĩnh đi, cháu hiểu sai ý bác rồi đấy. Bác bảo cháu đi xét nghiệm ADN là bác chỉ muốn mọi chuyện được rõ ràng hơn thôi. Nếu có chuyện gì xảy ra thì bác có chịu trách nhiệm với cháu của mình được hay không? Và bây giờ cháu cũng đang mang thai, bất kể một việc gì cũng đều ảnh hưởng đến đứa bé. Vân này, cháu đã hiểu sai về xét nghiệm ADN rồi. Bây giờ công nghệ tiên tiến xét nghiệm ADN cho thai phụ không còn mạo hiểm như cháu nghĩ đâu. Ý bác là sao? Cháu cứ yên tâm đi, bây giờ công nghệ tiên tiến rồi, có rất nhiều phương pháp rất là an toàn. Người ta chỉ cần lấy máu của người mẹ là sẽ cho ra kết quả rõ ràng, mà không động chạm và ảnh hưởng gì đến thai nhi đâu. Nhưng mà cháu vẫn cảm thấy lo lắng và sợ hãi lắm bác ạ. Cháu cứ yên tâm, bác cũng là người phụ nữ, cũng mang thai, cũng sinh con. Bác sẽ không yêu cầu làm điều gì mà có hại cho cháu của bác đâu. Cháu cũng biết là như vậy. Nhưng mà cháu vẫn cảm thấy lo lắng lắm bác ạ. Bác có quen với nhiều bác sĩ, trong số đó có một bác sĩ chuyên làm về bên xét nghiệm, rất là giỏi. Cháu cứ yên tâm đi. Vậy bác sĩ đấy tên là gì và đang công tác ở đâu ạ? Để mai cháu đi làm xét nghiệm ạ. Bác sĩ đấy tên là Nam, đang làm ở bệnh viện tỉnh. Nếu mà cháu đồng ý thì mai bác sẽ đưa cháu đi đến đó, không phải sợ đâu. Bác không muốn ép con bất cứ điều gì, nhưng thật sự con muốn làm con dâu của bác, thì bác chỉ muốn mọi chuyện đều được minh bạch rõ ràng thôi. Vậy nếu bây giờ con không đồng ý làm xét nghiệm ADN nữa thì sao ạ? Nếu như mà mọi chuyện chưa được rõ ràng thì bác cũng không thể chấp nhận cháu làm con dâu của bác, mà John nó sẽ cũng không bị ràng buộc với bất cứ điều gì cả. Vâng, vậy cháu sẽ đồng ý đi xét nghiệm ạ. Mà ngày mai mình đi luôn hả bác? Nếu cháu đồng ý thì để bác liên hệ với bác sĩ đã. Nếu được thì mình sẽ đi luôn vào ngày mai. Vâng ạ. Vậy hôm nay bác có thể cho cháu ở lại đây được không ạ? Tùy cháu thôi. Mà cháu ở phòng nào ạ? Cháu ở phòng thế này đi. Vâng ạ, vậy để cháu đi cất đồ ạ. Tiểu Hoa, anh đã đi tìm em suốt những ngày vừa qua, nhưng đều không có thông tin gì về em cả. Em có biết không, thật sự anh rất là nhớ em.
thứ nơi đây không có bàn tay của em chăm sóc lại trở nên hoang tàn rồi. Em đang ở đâu vậy? Em cũng biết rằng những bông hoa này trước đây nó từng rất tươi tắn và xinh đẹp. Còn bây giờ nó tàn úa theo những ngày tháng em rời đi rồi. Bông hoa cẩm tú cầu này là cái bông hoa mà em thích nhất. Lúc nào cửa to như thế này thì có phải đẹp không? Em rất thích không khí ở nơi đây. Thật sự bây giờ cuộc sống và tâm trạng của em rất là tốt. Em cũng đã nói rằng em ở đây để chăm sóc chúng thật đẹp. Vậy mà bây giờ em ở đâu chứ? Thật sự anh không có thông tin gì về em. Anh muốn phát điên lên mất. Anh biết phải làm sao bây giờ. Lẽ ra anh nên nói tất cả mọi chuyện với em, thì có lẽ em đã không rời đi khỏi nơi này. Cũng là tại anh. Anh cứ nghĩ rằng mình giỏi kiểm soát tất cả mọi chuyện, nhưng thật ra anh chỉ làm tổn thương em giỏi thôi. Mọi thứ lại trở về như cũ. Lại là một khung cảnh hoang tàn. Và như mình không hèn nhát thì cô ấy đã không thể rời đi như vậy. Chiếc áo này là mình đã mua tặng cô ấy. Đây, tôi có chọn một chiếc áo ấm cho cô đấy. Cô mặc vào đi. Tôi nhiều quá. Không có gì đâu. Cô cũng không có nhiều quần áo. Vừa đúng không? Vừa đấy, tôi lại anh thấy sao? Tôi thấy cô mặc quần áo như này thật sự rất là xinh gái. Có lẽ cô ấy đã rất hận mình nên đã để lại tất cả mọi thứ mà mình dành tặng cho cô ấy ở đây. Mình thật tồi tệ. Mình không biết tìm Tiểu Hoa ở đâu bây giờ. Và cả bó hoa kia nữa.
Bó hoa này là món quà Noel mà mình dành tặng cho cô ấy. Và hôm đấy cô ấy rất vui vẻ khi nhận được món quà này. Quãng thời gian đấy thật đẹp và hạnh phúc biết bao. Nhưng tất cả cũng đã tại mình đã phá hủy đi mọi thứ. Cô ấy đi rồi. Tiểu Hoa, cô ấy đi thật rồi. Em cũng biết là tất cả công việc anh đều gác lại. Lẽ ra em không nên bỏ đi như vậy. Em không nên rời đi sớm như vậy. Lẽ ra em phải cho anh thời gian để anh giải thích và nói cho em hiểu. Bây giờ anh phải biết tìm em ở đâu. Anh chỉ ước rằng khi tìm thấy em, cho phép anh được ôm em một cái. Vì thế là anh đã cảm thấy hạnh phúc lắm rồi. Cái ôm ấy thật sự rất ấm áp. Nó bắt đầu trong một tình yêu đẹp. Vậy mà mọi thứ vừa mới bắt đầu, có lẽ cũng là kết thúc luôn rồi. Anh cũng không thể tha thứ cho bản thân mình được. Anh cảm thấy mình thật tệ, là một thằng đàn ông hèn nhát nữa. Nhưng tình yêu mà anh dành cho em từ trước đến bây giờ chưa bao giờ là giả dối cả. Anh chỉ muốn ở bên cạnh và chăm sóc em những quãng thời gian còn lại thôi. Nhưng tại sao lại khó khăn như vậy? Em đi rồi, còn trang trại này, còn anh nữa, sẽ phải sống như thế nào đây? Em ở đâu? Và em còn nhớ đến anh không? Có lẽ sự thù hận trong em dành cho anh là quá nhiều. Em sẽ chẳng nhớ đến anh đâu, đúng không? Hy vọng là sống của em ở ngoài kia sẽ tốt hơn. Nơi này từng chứa bao nhiêu kỷ niệm đẹp. Giờ đây không còn gì nữa.
Em từng ngồi ở đây đợi anh, cho dù anh có đến muộn đi chăng nữa, em vẫn luôn ngồi đây mỗi ngày như vậy. Chỗ này lẽ ra là em phải ngồi ở đây để trách móc và trút giận đến anh trong suốt quãng thời gian vừa qua mới đúng. Vậy mà không một lời than trách. Em luôn nghĩ và luôn làm cho tất cả mọi thứ, nhưng chẳng bao giờ em nghĩ cho bản thân mình cả. Giờ này em ở đâu? Trời lạnh như vậy, em có ăn uống đầy đủ hay không? Em có biết rằng những ngày qua anh vẫn luôn chìm đắm trong những kỷ niệm đẹp ở trang trại này, và tất cả những phút giây mà chúng ta ở bên nhau. Anh phải làm gì đây? Trời ơi, thì ra linh cảm của mình cũng đúng. Vậy là thằng bé nó đã về đây rồi. Mẹ, sao mẹ lại lên đây vậy? Một thời gian rồi con về nhà, mẹ thấy sốt ruột quá. Con vẫn ổn mẹ ạ. Mẹ cũng không phải lo cho con quá đâu. Thời gian này nhìn con tồi tệ quá con ạ. Sắc mặt không được tốt mà gầy rộc hẳn đi. Vậy ạ, con cũng không để ý đến bản thân mình lắm. À thế có tin tức gì về Tiểu Hoa chưa con? Con không có thông tin gì của cô ấy mẹ ạ. Con không biết phải làm như thế nào. Tội nghiệp con bé, không biết là con bé đi đâu nữa. Tất cả mọi chuyện cũng là tại con. Nếu mà ngày hôm đấy con nói chuyện rõ ràng với Tiểu Hoa thì có lẽ cô ấy đã không phải rời đi như vậy. Con cũng đã đi tìm cô ấy ở khắp nơi rồi, nhưng thời gian qua đều không có tin tức gì cả. Thật sự là trong những lúc như thế này con bế tắc. Nơi này có rất nhiều kỷ niệm của con và cô ấy, nên là con đã ở đây. Mẹ biết, mẹ hiểu những điều con đang suy nghĩ. Nhưng mà mọi chuyện cứ từ từ con ạ. Rồi thời gian dần dần sẽ có cách giải quyết. Con cũng đừng tự dằn vặt mình như vậy nữa. Mà thời gian qua con ăn uống như thế này sao? Dạ vâng. Thực sự thì con cũng không biết còn tâm trạng nào
mẹ không biết phải làm thế nào để giúp đỡ con một cách nào, nhưng mà con đừng có tự lần gặp bản thân mình như vậy nữa. Mẹ thấy xót lắm. Con xin lỗi mẹ nhiều. Thực sự thời gian này con chỉ muốn là có thông tin của Tiểu Hoa thôi. Dù mọi chuyện có như thế nào đi nữa thì con cũng chỉ muốn gặp lại cô ấy và nói cho cô ấy toàn bộ sự thật. Có lẽ mọi thứ sẽ nhẹ nhàng hơn. Nhưng mà con cứ đi tìm kiếm trong vô vọng. Mẹ nhìn thấy con giống một người đang trốn tránh lắm. Con tự nhốt mình ở đây. Ở đây mọi thứ con và Tiểu Hoa cùng nhau cố gắng. Và cũng chính vì con nên cô ấy cũng đã phải rời đi. Thật sự là hôm nay mẹ lên đây nhìn thấy con như này, mẹ đau lòng lắm. Mà mẹ nghĩ con phải cố gắng bình tĩnh lại đi, chứ con mà cứ như thế này thì mọi chuyện sẽ tồi tệ hơn đấy. À mà con với Vân dạo này thế nào rồi? Con nói chuyện gì với nhau chưa? Vân gọi cho con rất nhiều. Con cũng chẳng có tâm trạng nào để nói chuyện với cô ấy. Cũng chẳng có thời gian để mà nghĩ chuyện gì khác nữa mẹ. Và Vân con cũng đang định gặp cô ấy để hỏi về chuyện cô đến trang trại và nói với Tiểu Hoa sự thật để khiến Tiểu Hoa rời đi. Thì con đoán chắc là ngoài Vân ra thì không có ai nói và Tiểu Hoa ai biết cả. Vậy thì con định tính chuyện này như thế nào? Con chưa có cách nào giải quyết mẹ. Mà con này, Vân đã mang đồ đạc đến nhà mình ở rồi đấy con ạ. Tại sao Vân lại không nói gì cho con biết? Vân đã nói chuyện gì với mẹ vậy? Vân đến và Vân có nói với mẹ, và đến để nói với mẹ về cái chuyện mà cái thai, và cô ấy khẳng định là cái thai đấy là của con. Cho nên Vân bảo bây giờ Vân đang có thai, ở một mình thì rất là bất tiện, cho nên là cô ấy đến nhà mình ở. Cô ấy bảo trước đó thì gọi cho con nhưng mà không thấy con nghe máy. Cô ấy làm như vậy có lẽ là cô ấy đang ép con cưới cô ấy lên chồng. Còn về cái thai thì mẹ bảo con bây giờ phải giải quyết như thế nào. Con cũng đã đề nghị là đi xét nghiệm ADN rồi, nhưng mà cô ấy không đồng ý. Cô ấy cũng có nói là sẽ ảnh hưởng đến đứa bé. Nhưng bây giờ về cái vấn đề y khoa thì nó rất là tiên tiến. Cái phương pháp xét nghiệm ADN lấy máu và có thể cho ra kết quả rõ ràng. Con cũng đã nói như vậy rồi. Vân có một đoạn video có ghi lại khoảnh khắc của con với Vân, thì con cũng không biết phải làm như thế nào nữa. Với việc Tiểu Hoa rời đi, trong đầu con lại càng thêm hỗn độn.
nó cứ rối tung hết lên mà con không biết phải xử lý như thế nào cả. Con thật sự chỉ muốn vùi mình ở đây thôi. Mẹ nghĩ là con nên về đi. Về đưa Vân đi xét nghiệm ADN để cho mọi chuyện nó được sáng tỏ. Thật sự thì lần trước con cũng đã đề cập với Vân rồi, nhưng mà cô ấy cứ kiên quyết nói rằng là cô không. Hôm qua mẹ cũng đã nói rõ với Vân rồi, và Vân cũng đã hiểu và đã đồng ý đi xét nghiệm rồi. Thật sao? Và mẹ cũng có quen một người bạn là bác sĩ ở bệnh viện tỉnh ấy, và bác sĩ đấy cũng làm ở những việc xét nghiệm đấy, thì cô đã đồng ý đi con ạ. Như vậy cũng tốt. Nhưng mà con cũng lo sợ. Nếu bây giờ mà làm xét nghiệm ADN, kết quả là rõ ràng cái thai này là của con không biết phải làm như thế nào. Thì dù sao cũng phải đối diện với sự thật đấy con. Nếu mà sự thật cái thai đấy đúng là con của con thì mình cũng phải chấp nhận sự thật thôi. Nhưng mà hiện tại con chưa tìm thấy Tiểu Hoa, và mọi chuyện này cũng là do con mà ra mẹ ạ. Con chỉ muốn tìm thấy cô ấy để con gặp cô ấy nói lời xin lỗi cuối cùng. Con biết là cô ấy đang rất là hận con. Cô ấy rất là đau khổ và buồn bã, cho nên cô ấy mới rời đi như vậy. Con chỉ muốn là tìm thấy cô ấy để nói lời xin lỗi cuối cùng, nói một lời tử tế. Sau đó mọi chuyện như thế nào thì con cũng chấp nhận, bởi vì con không biết là phải bù đắp như thế nào cho cô ấy. Thời gian qua con thấy mình là một thằng tồi thật sự. Còn chuyện của Vân, nếu mà mẹ quen biết bác sĩ cũng là làm bệnh viện, để giúp con làm xét nghiệm. Thôi được rồi, chuyện này thì con cứ để mẹ lo. Nhưng mà mẹ vẫn muốn con về nhà, chứ con ở đây ấm úng như thế này, sức khỏe con mà ốm đi thì biết phải làm thế nào con. Mẹ đừng lo, những thứ này cùng giúp con sống tốt. Với lại Vân đã đến nhà mình rồi, con cũng đang không muốn về nữa. Trước khi mọi chuyện rõ ràng, con sẽ đi tìm Tiểu Hoa. Con sẽ dành tất cả thời gian của mình để đi tìm thấy cô ấy. Mẹ không phản đối điều đó chứ? Mẹ không, mẹ cũng mong con tìm thấy Tiểu Hoa để nói rõ ràng cho cô ấy hiểu. Thật sự thì con cảm ơn mẹ rất nhiều. Với lại chuyện công việc thì con cũng đã giao cho em rồi. Thời gian này Anna sẽ rất là vất vả, nhưng mà mẹ biết đấy, con chưa bao giờ rơi vào hoàn cảnh như thế này. Con cảm thấy mình yếu đuối thật sự, cho nên trong công việc thời gian này con cần đến mẹ giúp nữa. Con cứ yên tâm đi, mẹ chỉ mong con chú ý đến sức khỏe của mình một chút. Con đi về với mẹ đi, chứ con
đi tìm cô ấy. Đến khi nào tìm được mới về nhà. Thật sự mẹ nhìn con như thế này, mẹ rất là đau lòng. Thế nhưng mà con đã quyết định như vậy rồi ấy, thì mẹ sẽ tôn trọng con. Con cảm ơn mẹ. Vậy thì mẹ sẽ về mua cho con một chiếc đồ và để mang cho con mấy bộ quần áo lên đây. Không cần đâu mẹ. Con cần gì con tự mua được mà. Nên là mẹ không phải lo nữa đâu. Bây giờ trời lạnh lắm. Mẹ đi về nhà nghỉ ngơi trước đi. Vậy thì ở đây con phải ăn uống thôi nhé. Sẽ ăn đầy đủ mà. Chuẩn bị khỏe mạnh đi tìm Liên Hoa nữa chứ. Khi nào có kết quả thì mẹ thông báo cho con biết nhé. Con yên tâm đi. Con cố gắng giữ gìn sức khỏe nhé. Thế mẹ đi về đây. Thế con nghỉ ngơi đi nhé. Mẹ đi cẩn thận nhé. Thật sự nhìn thằng bé như vậy, mình thấy đau lòng quá. Không biết phải nói với nó như thế nào. Thôi đành cứ chờ đợi kết quả xét nghiệm ADN xem thế nào. Mọi chuyện đã rõ ràng thì mình sẽ lựa lời nói với thằng bé rằng Đồi chuối này rộng quá, chắc là có nhiều hoa chuối lắm đây. Mình đã đi qua mấy đồi nhỏ rồi nhưng mà có ít hoa chuối quá. Mình đi trên đồi này xem có nhiều không.
nhiều quá. Chắc mình phải cởi gùi để tạm ở đây đã. Leo gùi như cũng nặng. Chuyện gì nguy hiểm xảy ra với mình. Ngoài những vết thương nhỏ này, mình phải nhanh chóng rời khỏi khu rừng này thôi. Rất là đói bụng nữa. Ôi, người dao của mình vẫn còn ở tận trên kia nữa.
ra khỏi đây đã. Xong rồi nướng tạm một cái bí chuối để ăn cho đỡ đói. Ở đây nhiều muỗi quá. Chắc mình phải bỏ bớt lại thôi. Mình đau như thế này cũng không thể đeo về hết được. Bà lên ở nhà thế à? Ông Tiến đấy à? Thế ông vào nhà ông biết. Ôi bà đang vội làm, tôi cũng vội. Thì hôm nay tôi cũng đến hỏi bà xem là cái số tiền mà bà nợ tôi đã gia đình bà vay mượn tôi lâu lắm rồi. Thì bây giờ bà xem nào lại hoàn trả lại cho tôi. Vâng, tôi cũng biết là khoản nợ đó thì gia đình tôi nợ ông cũng đã rất lâu rồi. Nhưng mà bây giờ tôi thì già cả, cũng chẳng làm gì ra tiền được. Thì ông có thể cho tôi, gia đình tôi khất một thời gian nữa có được không? Ôi không được rồi bà. Thì tôi cũng cho gia đình bà vay quá lâu rồi mà bây giờ gia đình tôi cũng cần lại thu hồi lại cái số tiền đấy, tại vì là chúng tôi cũng cần tiền để giải quyết công việc. Thì bây giờ là trong lý do nào thì bà cũng phải cố gắng để thu xếp để trả lại tiền cho tôi. Vâng, thật sự là số tiền đấy thì bây giờ thì tôi cũng không có để trả ông ấy được. Ông phải để cho
một thời gian nữa thì tôi chờ các con tôi đi làm để có tiền thì tôi mới gửi ông được. Thế bà cũng thông cảm thôi, tại vì tôi cũng rất cần cái số tiền đấy để giải quyết công việc trong vòng ngày hôm nay. Thì nếu mà bà mà không có tiền để giả cho tiền mặt để giả cho tôi được thì bà có cái túp lều với cái mảnh đất đấy thì cũng để gán lại cho tôi để tôi gọi người tìm người đến bán đổi để tôi lấy tiền để tôi giải quyết công việc gia đình. Hình như người đàn ông kia đang đến đòi nợ bà Lên. Không biết mọi chuyện là như thế nào nữa. Bà Lên cũng vất vả quá. Gia đình tôi cũng chỉ còn mỗi một mảnh đất đấy để làm được kiếm sống thôi. Bây giờ mà ông mà lấy mảnh đất đó thì gia đình tôi chẳng có công việc gì làm để sinh sống. Thế bà, tôi cũng rất là hiểu hoàn cảnh của bà, nhưng mà bà cũng phải liên hiểu cho tôi là cái số tiền đấy bà mượn tôi quá lâu rồi. Thì bây giờ tôi muốn thu lại để giải quyết công việc gia đình. Bây giờ là bà còn cái mảnh đất với mấy cái chỗ túp lều đấy thì bà cũng con cái bà đi làm xa cũng chả phải làm gần, có mỗi mình bà thì bà cũng làm không hết, thì bà xem như thế nào ấy nhượng lại cho tôi để tôi giải quyết công việc, bán đi để giải quyết công việc gia đình. Thì có gì bà thông cảm, bà giúp đỡ cho tôi để tôi lấy cái mảnh đất mấy cái túp lều đó. Vâng, số tiền đấy thì ông cũng đã giúp đỡ gia đình tôi lúc khó khăn. Đến nay thì tôi cũng không có để trả ngay cho ông được, thì ông đã nói vậy thì tôi cũng đồng ý là để lại căn nhà và mảnh đất đó cho ông. Vậy cứ quyết định như thế, ngày mai tôi sẽ gọi người lên để bán cái mảnh đất mấy cái đấy đi để tôi lấy tiền. Thì có gì là bà cũng thông cảm cho. Vâng, như vậy cũng được. Ông cứ bán cái mảnh đất đấy đi. Nếu còn thiếu bao nhiêu thì con tôi gửi về thì tôi sẽ gửi ông sau. Thôi bà, thì bà cũng trả cho tôi cái mảnh đất đấy, mấy cái nhà đấy là tôi cũng đủ cái số tiền rồi, thì bà cũng không phải trả cho tôi thêm cái gì nữa đâu nhá. Vâng. Thì tôi cảm ơn nhá. Cảm Tôi ơn đi ông. về nhá. Vâng. Trước đây mình gặp khó khăn, ông ấy cũng đã giúp mình, nhưng mà mình cũng chỉ còn có một ngôi nhà và mảnh đất đấy thôi. Mình không thể vô ơn như thế được. Nhưng mà ngôi nhà đó mình cũng vừa mới cho con bé Tiểu Hoa đến ở nhờ. Mà hoàn cảnh của con bé thật đáng thương. Con bé không có người thân, không có nhà cửa để ở. Thật tội nghiệp cho con bé. Bây giờ mà mình bảo con bé rời đi thì thật là khó xử quá. Sau bao nhiêu sự cố, có vẻ như cuộc sống này vẫn đang thử thách mình. Nhưng mà không sao cả, mình vẫn vượt qua được hết. Chỉ cần còn sức khỏe thì mình sẽ luôn làm được. Đúng rồi, mình sẽ nói với bà là mình đã xin được việc, và ở chỗ đó cũng có chỗ ở luôn. Như vậy thì bà sẽ không cảm thấy khó xử với mình. Mình cũng nên vào chào bà rồi phải đi sớm thôi, còn tìm một chỗ để ở nữa. Chân mình đau, mình cũng không thể đi nhanh được. Nên trả lại bà một chút đồ này. Hoàn cảnh của bà cũng khó khăn lắm, mình không thể mang theo được.
làm sao mà đi tập tễnh thế? Cháu không may nó bị ngã thôi ạ. Ôi, lần sau đi lại cháu phải cẩn thận nhá, không có ngã như vậy thì đau lắm. Khổ thân cháu. Cháu ngồi đây. Bà ơi, mấy hôm nay sức khỏe của bà thế nào rồi ạ? Bà từ hôm mà cháu giúp bà thì bà uống thuốc nên sức khỏe của bà ổn rồi cháu ạ. Dạ vâng, vậy thì tốt quá rồi ạ. Bà ơi, hôm nay cháu đến đây cháu có một chuyện muốn nói với bà. Có chuyện gì vậy cháu? Cháu tìm được việc rồi bà. Cháu tìm được việc ở dưới thị trấn. Ở dưới chỗ đấy cũng có chỗ ở luôn. Nên chắc hôm nay cháu đến đây để cháu báo với bà một tiếng rồi cháu xin phép xuống dưới đấy vừa làm vừa ở dưới đấy luôn bà. Ôi vậy à, vậy thì tốt quá. Dạ vâng. Cháu hôm trước cháu đi xin việc với bà thì mới không may bị ngã đấy bà. Thật ra thì ngôi nhà đó và mảnh đất đó thì hôm trước chủ nợ của bà cũng đã đến để đòi nợ nhưng mà không có tiền để trả. Họ cũng đã muốn lấy mảnh đất đó để trừ nợ. Dạ vâng. Bà cũng đang rất là khó nói với cháu. Không sao đâu bà ạ. Cháu thấy hoàn cảnh của bà cũng vất vả quá. Cháu cũng mong là cuộc sống của bà sau này sẽ đỡ vất vả hơn. Con cái của bà sẽ nhanh chóng ổn định để bà cuộc sống tốt hơn mà. Bà cảm ơn cháu, bà cũng rất mong là cháu về dưới đó làm công việc được ổn định và sau này cuộc sống của cháu được tốt hơn. Dạ vâng, cháu cảm ơn bà. Bà ở đây nhớ uống thuốc, giữ gìn sức khỏe. Bà đừng cố gắng đi làm những việc nặng nữa nhé. Sức khỏe của bà đang không ổn định mà. Bà cảm ơn cháu nhiều nhé, cháu đi làm cố gắng giữ gìn sức khỏe nhé. Dạ vâng. Cháu thật sự được bà giúp đỡ, cháu cũng cảm thấy rất là vui và hạnh phúc. Nhưng mà cháu cũng không thể ở đây mãi được. Chỗ đó bà cũng đã trả nợ rồi, mà cháu cũng cần phải có một công việc để làm. Sau này cháu nhất định sẽ về thăm bà. Bà cảm ơn cháu, sau này cháu sẽ có cuộc sống được tốt hơn. Như vậy thì sau này thì cháu không phải lo về công việc. Có công việc làm ổn định thì cháu sẽ có gia đình, có cuộc sống được tốt đẹp. Cháu cảm ơn bà. Tuy là bà cháu mình mới gặp nhau được ít ngày nhưng mà cháu cảm giác bà như kiểu một người bà của cháu vậy. Bà rất là tốt bụng, bà hiền lành nữa, bà giúp đỡ cháu rất là nhiều. Cháu tin rằng sau này cuộc sống của bà sẽ không còn vất vả như thế này nữa. Bà sẽ được cuộc sống vui vẻ và hạnh phúc hơn. Bà cảm ơn cháu, bà cũng vậy, bà cũng vừa mới gặp cháu được ít ngày nhưng mà thấy cháu thật là hiền lành, ngoan ngoãn, hoàn cảnh thật đáng thương. Thì bà cũng mong cháu có được công việc ổn định như vậy, cuộc sống cháu sẽ được tốt đẹp hơn. Dạ vâng ạ. Cháu bảo là cháu xin được công việc thì cháu xin được công việc gì vậy? Cháu xin rửa bát thuê ở quán cơm ạ. Thế vậy à? Mùa đông này lạnh lắm. Cháu rửa bát thuê thì cũng nhớ giữ gìn sức khỏe, không bị lạnh là dễ bị ốm lắm cháu ạ. Dạ vâng, cháu cảm ơn bà. Hôm nay cháu gửi lại bà một ít đồ hôm trước bà thăm cháu ạ. Cháu mới chỉ ăn một hai gói mì tôm thôi và cũng rất là vất vả nên bà giữ lại để dùng nhé. Vậy cháu cầm theo mấy gói đi để ăn nhé. Dạ thôi mà cháu xin được việc rồi mà. Không, thì đây cũng chỉ có một mình bà thôi, nhưng cháu cầm mấy gói đi theo để ăn tạm đã. Dạ vâng. Được rồi là bà để lại Bà để cho cháu nhé. Cháu thật sự rất là cảm ơn bà những ngày qua bà đã giúp đỡ cháu. Cháu nhất định sẽ về thăm bà ạ. Không có gì đâu, đó cũng là thay cho lời cảm ơn của bà đối với cháu. Cháu đã giúp bà hôm trước, nếu không có cháu giúp đỡ bà hôm đó thì
Không biết bây giờ bà như thế nào rồi cháu ạ? Dạ vâng. Bà hãy nhớ là phải giữ gìn sức khỏe, ăn uống đầy đủ bà nhé. Bà cảm ơn cháu. Thôi bây giờ cũng không còn sớm nữa, cháu xin phép cháu đi đây bà. Cháu đi làm thì bà chúc cháu đi làm công việc may mắn và cháu nhớ giữ gìn sức khỏe nhé. Dạ vâng. Khi nào có thời gian thì cháu nhớ quay lại để thăm bà nhé. Dạ vâng ạ, cháu nhất định sẽ quay lại thăm bà mà. Thôi cháu đi đây bà. Cháu chào bà sẽ đi ạ. Cháu đi nhé. Nhớ giữ gìn sức khỏe cháu nhé. Vâng ạ. Cháu đi đây bà ạ. Chào cháu nhé. Cháu nhớ quay lại thăm bà nhé. Vâng ạ, cháu sẽ quay lại thăm bà. Bà lại nhớ giữ gìn sức khỏe bà nhé. Chào cháu. Thương con bé quá. Con bé là người tốt. Hy vọng rằng sẽ có một công việc ổn định cho con bé có được cuộc sống tốt hơn. Cô ơi, cô cho cháu hỏi một chút. Cô cho cháu hỏi là cô có thấy người trong ảnh này có đi qua đây hay là bán hàng ở đây không? Không, cô không thấy người này đâu. Nhà này Cô gái này vẫn hay ra đây bán hàng. mà bán hàng thì ra. Cảm ơn nhé. Con lên con hỏi mình nhớ phá ăn ông ơi mua gì đấy? Có quả gì không? Dạ không. Chị ơi cho em hỏi một chút. Wow. Chị có thấy cô gái ở trong ảnh này bán hàng đây không? Mọi lần cô ấy vẫn hay ra đây bán hàng ở chợ này. Chị cứ nhìn kỹ này của em xem là đã nhìn thấy cô ấy ra đây thời gian gần đây không? Thời gian gần đây thì có nhìn thấy, nhưng thời gian này thì không, gần đây nữa thì không thấy đâu. Bên kia thì thấy một người không. Em cảm ơn nhé. Chị ơi, cho em hỏi chút. Muốn gì đây em? Dạ em không. Em muốn hỏi là sự đã thấy cô gái ở trong ảnh này bán hàng hay là gần đây có xuất hiện ở khu chợ này không? Không, chị không thấy đâu mà. Cô em bán hàng gần đây mà chị cứ xem kỹ lại em nên là có đã nhìn thấy Và không cái này không gái nhưng mà không phải. Em cảm ơn bố. Hôm nay số phải mất bao nhiêu tiền đi chăng nữa thì mình cũng phải bằng mọi giá mình phải mua cho với bác sĩ. Nếu không bị phát hiện thì mình sẽ không sống nổi quá. Chị có phải là bác sĩ Lan không ạ? Dạ vâng, đúng rồi, tôi đây ạ. Cô là em là hôm qua đã gọi điện cho chị để hẹn gặp chị ạ. Chị ngồi đi. Em mời chị uống nước ạ. Em vẫn không biết chị thích uống nước gì nên là em đã gọi cháo và bảo cho chị. Vâng, cảm ơn cô. Hôm qua cô có gọi điện cho tôi vì cô muốn làm kết quả xét nghiệm phải không ạ? Vâng, đúng rồi ạ. Em gọi cho bác sĩ không nghe được ngủ nên là mong bác sĩ thông cảm lên ạ.
Vậy tại sao cô không đến phòng khám của tôi, gặp trực tiếp tôi mà lại hẹn tôi ra đây thế này? Em được bác Hạnh giới thiệu đến là bác sĩ. Trước khi xét nghiệm em cũng cảm thấy rất là lo lắng, nên là hôm nay em hẹn bác sĩ ra đây để hỏi trước một số chuyện trước khi xét nghiệm. Không sao. Trước khi làm xét nghiệm, nhiều người cũng có tâm lý lo lắng như vậy. Không phải riêng mình cô đâu. Nhưng bác sĩ biết đấy, em chuẩn bị làm xét nghiệm ADN và người thực hiện ca xét nghiệm đó là bác sĩ. Em chỉ sợ sau khi biết kết quả, cuộc sống của em sẽ không còn được vui thôi. Có vẻ như cuộc sống của cô rất là bất ổn. Vâng, bác sĩ nói đúng rồi. Là bác sĩ làm nghề này lâu năm như vậy rồi, chắc là cũng gặp nhiều người phụ nữ giống như em. Đúng vậy. Mỗi gia đình có một hoàn cảnh khác nhau. Mỗi người phụ nữ đều có tâm tư riêng của mình. Vâng, có những chuyện thật khó nói ra, nhưng kết quả ADN cũng sẽ làm thay đổi cả cuộc đời của con người, có đúng không ạ? Kết quả ADN là sự thật khoa học đã chứng minh. Nó không làm thay đổi cảm xúc hay hoàn cảnh của ai cả. Vâng, em hiểu điều đó. Nhưng sự thật đôi khi lại quá tàn nhẫn đối với những người phụ nữ đang ở trong hoàn cảnh bị gặp rắc rối như thế này. Tôi chỉ quan tâm đến sức khỏe của cô và thai nhi. Còn những thứ khác nó không nằm trong lĩnh vực của tôi, nên mong cô thông cảm. Nhưng bác sĩ ơi, nếu kết quả không như mong đợi thì tôi sẽ mất hết tất cả, danh dự, gia đình và cả tương lai của đứa bé nữa. Ý cô là sao? Ý tôi là nếu có những sự thật có thể điều chỉnh được thì sẽ cứu được rất là nhiều người. Cô Vân, cô đang đi quá xa rồi đấy. Ý cô là cô muốn tôi thay đổi kết quả xét nghiệm ADN của cô đúng không? Vâng, em mong muốn nhờ bác sĩ làm điều đó. Cô Vân, cô có biết cô đang nói gì không? Tôi là bác sĩ. Tôi không thể làm việc trái với lương tâm, đạo đức nghề nghiệp của tôi được. Không, ý em không muốn bác sĩ làm hại ai cả, chỉ muốn bác sĩ giúp em một chút trong chuyện này thôi. Bác sĩ cứ bình tĩnh ngồi xuống nói chuyện với em đã. Cô đang làm gì vậy? Bác sĩ, đây là một chút quà nhỏ, mong bác sĩ hãy giúp em trong chuyện này ạ. Cô cất ngay đi. Bác sĩ hãy thương lấy em, mà thật sự là hoàn cảnh của em rất là khó khăn. Mong bác sĩ thương đứa bé trong bụng của em nữa. Việc này ngoài tầm kiểm soát của tôi không thể làm được. Em gửi thêm bác sĩ một chút, mong bác sĩ hãy giúp em trong chuyện này. Cô có biết chuyện này mà phát hiện ra tôi bị mất tất cả không? Em biết, nên hôm nay em mới hẹn gặp bác sĩ ra đây. Vì bác sĩ là người có uy tín nên sẽ không ai phát hiện ra đâu. Đây là chút lòng thành gửi bác sĩ, mong bác sĩ hãy giúp em trong chuyện này. Khi nào xong việc thì em sẽ gửi thêm cho bác sĩ một khoản nữa để bác sĩ hồi phục sức khỏe. Bây giờ cô muốn kết quả như thế nào? Em muốn kết quả đứa bé là con của anh Jun, là con trai của bà Hạnh. Được rồi, khi nào có kết quả tôi sẽ thay đổi kết quả cho cô. Cô yên tâm. Vâng, em cảm ơn bác sĩ nhiều ạ. Ngoài việc này ra cô còn muốn tôi giúp gì không? Không ạ, em chỉ muốn bác sĩ giúp em việc này gần thân thôi. Vậy được rồi, quyết định như vậy đi. Bây giờ tôi còn có việc, tôi đi trước. Tôi đi nhé. Đi theo bác sĩ ạ. Bác sĩ cũng giống như bao người khác thôi. Chỉ cần thấy nhiều tiền thì sẽ không cưỡng lại được. Và chỉ cần mình có thật nhiều tiền thì mọi vấn đề sẽ được giải quyết nhanh thôi.
tìm được chỗ ở mới. Không biết cứ phải lang thang như thế này đến bao giờ nữa. Không biết bây giờ anh ấy đang làm gì nữa. Cuộc sống của anh ấy có ổn không? Mình đã cố gắng để không nhớ về anh ấy, nhưng mà những lúc như thế này trong lòng mình lại luôn nghĩ về anh John. Mọi thứ nó dần trở thành những kỷ niệm. Những lúc mình ốm, những lúc mình gặp khó khăn, đều anh có anh ấy giúp đỡ. Nhưng mà bây giờ mình phải vì hạnh phúc của anh ấy, vì tương lai của đứa bé, và cất giấu những tình cảm này ở trong lòng. Cũng đúng thôi, bởi vì mình cũng không phù hợp với anh ấy. Mình nên cải thiện để có cuộc sống tốt hơn. Có lẽ bây giờ anh ấy cũng đang hạnh phúc bên Vân rồi. Ủi sao lại có người nằm ở kia nhỉ? Thử lên xem là có chuyện gì xảy ra nhỉ? Ủa cô gì ơi làm sao thế? Ông là ai đấy? Tôi không phải là người xấu đâu. Cô ở đâu đến đây mà nằm ở vườn bưởi nhà tôi thế này? Cháu đi mấy ngày nay cháu chưa có chỗ ở, cháu mệt quá và cháu ngủ ở đây một chút ạ, cháu xin lỗi không? Ở đây nguy hiểm lắm, cô về nhà mà chỗ nào mà ở đi. Cháu cũng biết là như thế nhưng mà cháu không có nhà không ạ? Cô đi mấy ngày nay đói bụng đã có gì ăn chưa? Cháu chưa có không ạ?
Thế đây tôi đi nương tôi mang nắm xôi với chai nước đi cô ăn tạm để cho nó có khỏe. Dạ thôi ông ơi, ông cầm đi để ăn đi ạ, không tí nữa ông lại đói không làm được ạ. Này cô ăn đi. Ông ơi, dạ thôi ạ, ông còn phải đi làm nữa, ông cũng cầm lấy để mình mang đi ăn đi ạ. Ở đây tôi vẫn còn đồ ăn ở đây. Dạ vâng, dạ thì cháu cảm ơn ông ạ. Thế cô ăn đi xong bắt đầu là rời khỏi khu vực này, ở đây nguy hiểm lắm. Dạ vâng ạ, ông tốt bụng lắm, cháu cảm ơn ông. Dạ, ăn xong là sẽ đi vào đây ạ. Thế cô cứ ăn xong rồi đi nhé, tôi phải đi làm đây. Dạ vâng ạ, cháu cảm ơn ông. Dạ, ông đi làm ạ. May quá, ông ấy không phải là người xấu, ông còn cho mình đồ ăn nữa. Ông nói ở đây cũng rất nguy hiểm, mình ăn xong rồi phải nhanh chóng rời khỏi đây để tìm một chỗ ở thôi. Tôi đi lang thang mãi như thế này cũng không được. Xôi này ngon quá, mà chắc mình chỉ ăn một nửa thôi, còn một nửa thì làm để đến trưa lại ăn tiếp. Tới đây thì mình cũng có mì tôm rồi, bây giờ phải tìm được một chỗ ở đã, xong mới đi kiếm việc làm được. Thật may là hôm nay chân và tay mình cũng đã khỏi đau rồi. Bây giờ mình phải đi thôi. Có vẻ như chỗ đất này không phải là của ai cả. Làm được cả một chiếc lều ở đây để ở tạm cái thôi. Trên đồi này cũng có tre nữa. Mình sẽ đi chặt tre về để dựng lều ở chỗ này. Dựng lều ở đây có vẻ là cũng sẽ an toàn.
Tiểu Hoa, em đang ở đâu?
suối này, suối đầu nguồn nước cũng rất là sạch. Những chậu hoa này đã úa tàn hết rồi. Cây cẩm tú cầu này là cây hoa mà Tiểu Hoa thích nhất. Không có cô ấy ở đây, chúng cũng hoa héo tàn hết rồi. Nước hoa hồng này cũng vì thế nó cũng héo tàn theo rồi. Và như mà còn Tiểu Hoa ở đây thì cô ấy sẽ chăm sóc những cây hoa này nở rất là đẹp. Người ta suốt quãng thời gian vừa qua em gọi điện cho anh ấy cũng không bắt máy và anh cũng không về nhà. Hóa ra anh chọn nhốt mình ở nơi này như vậy sao? Thế ra em không nên đến đây Vân ạ. Tại sao em lại không được đến đây? Nếu em không lên đến đây thì bao giờ em mới chịu về nhà để đối diện với sự thật? Nơi đây là trang trại của anh. Ở trên này còn công việc và cũng còn rất nhiều kỷ niệm nữa. Anh không trốn tránh điều gì cả. Chỉ là anh chọn bình yên sau một quãng thời gian căng thẳng của anh thôi. Kỷ niệm sao? Hay là anh cố tình trốn ở đây để mơ mộng về người phụ nữ nghèo hèn như vậy? Trong khi em đang mang thai đứa con của anh mà anh không quan tâm gì đến em cả. Vân này, anh đã nói với em rất là nhiều lần rồi. Em đừng bao giờ xúc phạm Tiểu Hoa như vậy. Trông anh bây giờ tồi tệ thật. Trước đây dù anh có mệt mỏi hay bận bịu đến đâu, anh vẫn luôn là người rất là chỉnh chu. Nhưng mà bây giờ anh nhìn lại anh xem, đến bộ quần áo, mái tóc, đến bộ râu anh cũng không cần để ý đến nó nữa. Anh chỉ muốn bản thân mình được yên tĩnh trong quãng thời gian này thôi. Với lại đó là việc của bản thân anh. Và anh cũng không muốn em quan tâm đến điều đó. Anh nhìn lại bản thân anh đi, xem có giống một người sắp được làm cha không? Anh vào trong này ngồi đi, em có chuyện muốn nói với anh. Có chuyện gì em nói đi. Anh vẫn còn lưu luyến những kỷ niệm về Tiểu Hoa sao? Đấy là chuyện của anh.
Và anh nghĩ là em không có quyền để can thiệp đến những điều đấy đâu. Anh John này, em nghĩ là anh nên quên nó đi. Bởi vì thay vì anh nhốt mình ở đây và làm những điều vô ích như thế này, thì anh hãy quan tâm đến em và quan tâm đến đứa bé ở trong bụng của em đi. Bởi vì nó là con của anh đấy. Anh chưa bao giờ quên đứa bé. Và anh cũng chưa bao giờ chối bỏ trách nhiệm của mình đối với em cả. Nhưng mà Vân này, em có biết không? Chính vì em mà anh trở thành con người như thế này đấy. Anh đang đổ lỗi cho em sao? Tất cả những gì mà anh đã làm là kết quả của ngày hôm nay đấy. Tại sao anh không chịu chấp nhận nó mà lại đổ lỗi cho em? Anh không đổ lỗi cho em. Những chuyện anh làm ra, anh sẽ có trách nhiệm những điều đấy. Nhưng mà tại sao em đã lên đây và nói gì đến Tiểu Hoa để cô ấy phải rời đi khỏi trang trại này? Tại sao em lại làm như vậy? Em không làm gì quá đáng với cô ta cả. Em chỉ nói sự thật cho cô ta biết thôi. Sự thật sao? Chưa được sự cho phép của anh đã cảnh báo em rất nhiều lần rồi. Là em không được đụng đến Tiểu Hoa một cách như vậy, em có hiểu không? Cô ta đang can thiệp quá sâu vào chuyện tình cảm của em và anh rồi. Em không cho phép điều đó xảy ra. Cái chuyện này là chuyện xảy ra giữa anh và em. Còn với Tiểu Hoa, anh sẽ có trách nhiệm nói với cô ấy. Nhưng mà điều gì để em tự ý đến đây để em đuổi cô ta đi như thế? Anh không bao giờ anh chấp nhận điều đấy. Anh John này, em không phải là con rối ở trong tay của anh mà phải nghe anh những điều nhỏ nhặt như vậy. Em là vợ sắp cưới của anh rồi đấy. Dù em có là gì của anh đi nữa thì anh nghĩ là em cũng không được tự ý xen vào những cái chuyện riêng tư của anh như vậy. Đó cũng chính là lý do mà tại sao suốt quãng thời gian qua anh không về nhà để gặp em. Và anh cũng không muốn nghe điện thoại của em nữa. Anh John, vì một người con gái nghèo hèn mà anh đối xử với em như vậy sao? Mỗi đêm em tự nghĩ anh là cha của đứa bé. Anh có quan tâm đến nó không? Hay là anh đang nghĩ đến một người con gái khác? Em im đi. Anh không muốn nghe em nói nữa. Và anh cũng không đồng ý rằng em xúc phạm Tiểu Hoa như vậy. Còn chuyện của đứa bé, anh chưa bao giờ anh chối bỏ trách nhiệm cả. Nhưng mà anh muốn em nên biết một điều. Trước khi mọi chuyện chưa rõ ràng, anh sẽ không bao giờ làm đám cưới với em đâu. Anh đang nghi ngờ em sao? Tại sao một người đàn ông em sắp cưới lại nghi ngờ em như vậy? Anh chỉ muốn làm rõ mọi chuyện. Anh chỉ muốn mọi chuyện thật rõ ràng. Được rồi, ngay bây giờ em sẽ đi làm xét nghiệm ADN để xem khi có kết quả anh sẽ đối diện với sự thật như thế nào. Và trách nhiệm thì anh cũng không thể chối bỏ được đâu anh John ạ. Anh John này, anh có thể sống trong ký ức của mình mãi mãi, nhưng đừng để con anh lớn lên trong sự im lặng của chính bản thân anh. Mình phải làm gì để kết thúc được những chuyện này bây giờ? Dâu mình đã dài như thế này rồi sao? Là tóc của mình nữa. Không được. Mình không thể sống như thế này mãi được. Nếu mình cứ như thế này, một ngày nào đó gặp lại Tiểu Hoa, cô ấy sẽ không nhận ra mình nữa. Mình phải đi cắt tóc. Mình phải là chính mình của ngày xưa. Mình phải đi tìm Tiểu Hoa nữa. Mình sẽ làm được thôi. Và mình sẽ tìm thấy cô ấy thôi.
Con về rồi à? Vâng, con vừa về nhà. Con ngồi đi. Con cũng về một lúc rồi, nhưng mà con đứng ở ngoài sân. Con thấy là mình vâng, mẹ đã sắm sửa rất là nhiều thứ, cũng như là chậu hoa thật là đẹp. Mẹ đã chuẩn bị đầy đủ cho những Tết Nguyên đán sắp tới rồi sao? Tất cả đấy là do em Ala nó chuẩn bị và sắm sửa đấy con ạ. Vậy Còn mẹ thì mẹ chả có tâm trí nào nữa. Vậy có kết quả xét nghiệm ADN rồi hả mẹ? Có rồi con. Kết quả như thế nào? Đây tất cả ở đây con xem đi. Tất cả đã rõ ràng rồi con ạ. Kết quả xét nghiệm cho thấy đứa con trong bụng Vân chính là con của con rồi ạ. Vâng, con cũng đã đọc và con cũng đã thấy rồi. Thời gian qua con cũng đã chuẩn bị tinh thần cho chuyện này rồi, nhưng cuối cùng cũng chẳng có hy vọng nào cả mẹ ạ. Tất cả sự chuẩn bị của con đều không đủ cho cảm giác này. Mẹ cũng vậy con ạ. Mẹ cũng đã chuẩn bị tâm lý về chuyện này. Nhưng mà đến khi nhận được kết quả và mẹ nghĩ đến con thì mẹ không thể vui vẻ được. Đây chỉ là một tờ giấy, nhưng mà nội dung trong tờ giấy này nó kéo theo cả cuộc đời con mẹ ạ. Con rất mong chờ đến lúc có kết quả, nhưng đến khi có kết quả rồi, dường như con chẳng thể nào mà đứng vững được nữa mẹ ạ. Mẹ hiểu cảm giác của con lúc này. Vì mọi chuyện cũng đã rõ ràng rồi. Nhưng thôi, con hãy cố gắng lên, cố gắng mạnh mẽ lên. Dù gì đó là cũng là con của con, và nhà cháu là mẹ. Mẹ con mình cũng phải có trách nhiệm với chuyện này con ạ. Anh rồi không? Anh đã về rồi ạ? Cuối cùng anh cũng chịu trở về nhà với em rồi. Đây là kết quả xét nghiệm ADN và đó chính là con của anh đấy. Anh có thấy vui không? Anh đã đọc qua rồi. Tốt, em cứ ngồi xuống ghế đi, xong là anh sẽ nói chuyện với em. Ra đây ngồi đi. Cuối cùng thì kết quả xét nghiệm cũng rõ ràng rồi. Và đứa bé trong bụng em chính là con của anh. Và từ bây giờ trở đi em cũng không phải giải thích hay là lo nghĩ về bất cứ điều gì nữa. Mọi chuyện cũng đã rõ ràng rồi. Em cứ yên tâm đi, anh sẽ có trách nhiệm với đứa bé. Điều đấy em cũng không phải lo lắm.
có trách nhiệm với đứa bé. Còn em thì sao? Thời gian qua em mang trong mình đứa con của anh, còn anh thì chả quan tâm gì đến em cả. Anh thật sự xin lỗi. Thời gian qua anh chưa sẵn sàng cho chuyện này. Em chịu đủ rồi. Em chịu sự nghi ngờ của tất cả mọi người. Em thật sự rất là mệt mỏi anh John ạ. Hai đứa bình tĩnh nào, bình tĩnh để nói chuyện với nhau xem nào. Vân này, anh có điều này muốn nói với em. Anh nói đi. Nếu bây giờ anh nói với em rằng anh không có tình cảm với em và anh cũng không hề yêu em, thì em tính sao? Trước đây em rất cần tình yêu của anh, còn bây giờ em không cần điều đó nữa. Em muốn làm đám cưới, không phải vì danh tiếng mà là vì đứa con. Em không muốn kéo dài chuyện này thêm nữa. Em mệt mỏi lắm rồi. Vân này, nếu mà bây giờ anh đồng ý làm đám cưới với em có chắc chắn rằng mình sẽ được hạnh phúc không? Hạnh phúc hay không em sẽ tự chịu. Vân hãy cho cứ bình tĩnh đã. Đang mang thai như này mà nóng giận như vậy là không tốt đâu. Mọi chuyện thì cứ để từ từ rồi tính. Bây giờ cho đi vào phòng mình ngơi đi, để bác nói chuyện với John một chút. Vâng ạ. Anh cứ suy nghĩ đi. Dù có thế nào thì em cũng sẽ chấp nhận.
Lấy cái nào lá tô cái lá tô đến Tết rồi, người đi sắm Tết hết rồi, mà mình chẳng có gia đình, chẳng có gì để sắm cả. Đã lâu lắm rồi mình không cả tuần để nói chuyện. Biết lần này cô ấy thế nào. Mình cũng đã gọi hẹn cô ấy ra đây rồi. Đã đợi được một lúc rồi, không biết cô ấy có sao. Cô đến à? Cô làm sao? Gặp tôi cô không vui à? Tôi còn bao nhiêu chuyện chưa giải quyết xong. Tôi đã nói với anh là tôi không muốn gặp anh nữa rồi. Anh còn gọi tôi ra đây làm gì? Cũng lâu rồi tôi không gặp cô. Hôm nay tôi gọi cho cô ra đây mời một cốc nước để hỏi xem sức khỏe của cô và đứa bé thế nào rồi. Anh lo cho tôi làm gì? Tôi về căn nhà đấy rất ổn. Anh còn lo cho tôi đâu. Không lo làm sao được. Vì đứa bé trong bụng cô dù gì cũng là con của tôi mà. Uống nước đi. Chắc đợt này cuộc sống của cô và tôi chắc hạnh phúc lắm nhỉ? Anh đang nói để tôi sao? Từ khi tôi về đấy, anh luôn chả quan tâm đến tôi, chả hỏi han tôi đến một câu. Tôi sắp phát chán rồi đây. Có chuyện gì cô nói cho tôi nghe được không? Tôi cứ nghĩ là mọi chuyện đều nằm trong kế hoạch của cô rồi. Cô có chuyện gì? John vẫn chưa chấp nhận cô và đứa bé sao? Mọi chuyện vẫn đang nằm trong tầm kiểm soát của tôi thôi. Từ khi tôi nói sự thật cho anh ta biết, ta không thèm để ý gì đến tôi, lúc nào cũng ở trên trang trại, suy nghĩ về cô gái nghèo hèn đấy thôi. Thế còn ai chẳng là người chăm sóc cho cô và đứa bé? Nếu đứa bé mà xảy ra chuyện gì, đừng trách tôi ác. Tất nhiên là tôi có thể tự chăm sóc bản thân mình rồi, nhưng còn phải lo đâu. Vậy thì tốt rồi. Thế cô định bao giờ tổ chức đám cưới với tôi? Cô có thể nói cho tôi biết được không? Tôi vừa mới có kết quả xét nghiệm ADN, tôi cũng chưa biết như nào sẽ tổ chức đám cưới. Có đã có kết quả rồi sao? Cô có cách nào mà để cho John tin vậy? Đơn giản thôi, vì tôi có tiền, mọi chuyện sẽ đều được giải quyết khi có nhiều tiền. Cô nói như vậy là cô đã mua cho bác sĩ sao? Anh đoán đúng rồi đấy. Cô quả thật là con người, không chuyện gì cô không dám làm. Nhưng mà những việc của cô làm đang đi quá xa rồi đấy. Nếu lỡ một ngày mà John phát hiện ra thì cô tính như thế nào? Tôi chưa bao giờ thất bại trong chuyện gì cả. Và trong chuyện này cũng vậy, chỉ cần có tiền thì mọi chuyện sẽ được giải quyết hết. Đúng, cô chưa bao giờ thất bại trong chuyện gì cả. Chỉ là cô có muốn hay không thôi. Nhưng mà thời gian qua, tôi và cô đã gây ra rất nhiều tội lỗi. Khiến John và Tiểu Hoa phải chịu rất nhiều đau khổ rồi. Đã đến lúc chúng ta phải dừng lại rồi. Tôi sẽ không dừng lại, tôi chưa đạt được mục đích của mình đâu. Nên anh đừng nói nhiều vô ích đấy với tôi. Vâng này, tôi hỏi thật, cuộc sống của cô như vậy, cô có thấy mệt mỏi không? Khi lúc nào cô cũng phải sống trong dối trá và lừa lọc người khác, cô không thấy mệt sao? Bản thân tôi còn thấy mệt tay cả cô luôn. Anh đang hỏi một câu rất là thừa đấy. Tôi đang đạt được những gì mình mong muốn, thì tại sao tôi phải mệt mỏi? Vâng này, tôi muốn nói với cô rằng cô đừng làm đám cưới với John nữa được không? Tôi muốn chăm sóc cho cô và đứa bé trong bụng cô nữa. Vì dù gì đứa bé cũng là máu mủ của tôi rất cần nó. Anh đi đi, anh đừng có nói những điều vô ích như thế nữa. Nếu mà hôm nay hẹn tôi ra đây để nói những điều đấy, thì tôi sẽ không bao giờ gặp anh nữa đâu. Thời gian qua, tôi cũng đã suy nghĩ rất nhiều về những chuyện tôi và cô đã gây ra. Nó rất là độc ác và tàn nhẫn. Nó làm khổ biết bao nhiêu người. Và tôi cũng đã suy nghĩ rất nhiều. Tôi cảm thấy rất ân hận. Và tôi sẽ không bao giờ tiếp tục làm những việc độc ác như vậy nữa.
Và tôi muốn khuyên cô rằng cô hãy thú nhận với John đi. Anh ấy chắc chắn sẽ bỏ qua mọi chuyện. Thôi anh đừng nói nữa. Nếu tôi thú nhận tất cả thì tôi sẽ mất hết. Còn anh thì là anh Sen, một kẻ nghèo hèn, không có công việc, không làm ra tiền. Nếu mà tôi về bên anh thì anh lấy gì để lo cho tôi và con của tôi? Tôi đã có một công việc ổn định và tôi có thể nuôi con và cả cô nữa. Trước đây tôi đã làm rất nhiều việc tội lỗi, nhưng bây giờ tôi cảm thấy rất ân hận và tôi muốn tiếp tục làm những việc như vậy nữa. Cô nghe tôi một lần, cô bỏ hết tất cả mọi thứ, chạy về nhẹ lòng với mẹ Vân ạ. Tôi muốn chấm dứt câu chuyện tại đây. Tôi không muốn nghe anh nói nữa. Nếu mà anh cứ tiếp tục nói thì tôi sẽ không bao giờ gặp anh nữa đâu, và cả đứa con của anh nữa. Cô ta điên thật rồi. Cô ta có thể làm những việc mà mình không ngờ tới. Nếu mình cứ im lặng như vậy, mình sẽ là người trực tiếp tiếp tay với cô ta. Cô ta đã phạm rất nhiều sai lầm rồi. Mình không muốn cô ta mắc bất cứ thêm sai lầm nào nữa. Mình muốn nói cho John biết toàn bộ sự thật đi. Rồi, người của mình bị làm sao thế này? Và ai đã phá đi thế này? Mình có mỗi chỗ này để ở thôi. Bây giờ cũng bị phá đi mất rồi. Bây giờ mình biết ở đâu rồi. Còn Tết rồi. Một chỗ ở cũng không có. Không có người thân. Mình biết mình làm sao vậy? Mọi người đều có người thân ở bên cạnh. Hôm nay mình đi chợ thì mọi người mua nước đi sắm Tết. Gia đình quây quần bên nhau. Nhìn lại bản thân mình chỉ có một mình. Đến một chỗ ở cũng không còn nữa. Năm nay mình đã nghĩ rằng mình sẽ mua một chút đồ ăn Tết tặng cái lều nhỏ này. Vậy mà bây giờ nó cũng bị phá rồi. Đã bao nhiêu năm rồi mình không cảm nhận được rằng Tết là đoàn viên. Tết là được quây quần bên gia đình. Là được cùng bố mẹ đi mua quất mua đào, mua quần áo mới,
Đã 3 năm rồi. Đối với mình, Tết là cô đơn nhất, là buồn nhất, là đau khổ nhất. Tại sao cuộc sống lại thử thách mình vậy? Mình cũng đâu làm điều gì xấu xa. Mà mình vẫn phải gánh chịu những điều tồi tệ nhất vậy. Mình thật sự sợ cảm giác này. Cảm giác một mình, không biết phải đi đâu về đâu nữa. Thực sự bây giờ mình cứ phải đi lang thang mãi sao? Đi tìm việc cũng không có việc để làm, không có chỗ để ở. Ở tạm trong rừng thì bị phá mất. Có lẽ đây là đất của người ta mong cho mình ở đây nữa. Mình phải rời đi thôi. Cứ đi, cứ tìm kiếm, rồi sẽ có chỗ ở, rồi sẽ có việc để làm, rồi cuộc sống này sẽ ổn định thôi. Anh John vẫn chưa về hả bác? Chưa thì nó về con ạ. Bác có thể gọi điện cho anh John về không ạ? Cháu có chuyện mà nói với anh John. Mấy hôm nay cháu gọi điện cho anh John mà không thấy anh ấy nghe máy ạ. Bác cũng gọi cho nó suốt tối qua giờ mà nó cũng không nghe máy. Thế có chuyện gì? Con có thể nói với bác nghe được không? Mọi chuyện cái thai ở trong bụng của con cũng đã rõ ràng rồi. Bác từ bây giờ bác cho phép con và bác làm mẹ. Con cũng muốn anh John về để bàn chuyện đám cưới giữa con và anh John ạ mẹ. Mẹ biết là con rất mong chờ để đám cưới này. Thế nhưng mà mẹ nghĩ là việc tổ chức đám cưới thì cần chuẩn bị thật là kỹ nữa, chứ không phải là nói tổ chức là tổ chức được ngay ấy. Với lại mẹ thấy thời gian này John tâm trạng của nó không được tốt, nó chưa sẵn sàng trong chuyện này. Thì thứ hai nữa là cũng sắp Tết rồi,
thì mẹ nghĩ là thôi cứ để từ từ đã, một thời gian nữa rồi là chúng ta hãy bàn tính cái chuyện này. Một thời gian nữa là bao lâu hả mẹ? Cái thai trong bụng của con càng ngày càng lớn dần rồi. Còn bố mẹ của con nữa, không biết nói sao với họ đây. Thế được rồi. Để rồi mẹ nói chuyện với John đã. Mẹ nghĩ đám cưới để tổ chức thì trong vui vẻ chứ. Bây giờ hai đứa tâm trạng cũng đều không được ổn định. Còn về phía gia đình con thì để 1-2 hôm nữa mẹ sẽ gọi điện sang để nói chuyện với bố mẹ con. Thì chắc là mọi chuyện cũng ổn thôi. Con đừng có để lo lắng quá. Lúc chưa có kết quả thì mọi người luôn nghi ngờ con. Đến khi có kết quả rồi thì mọi người lại bắt con phải chờ đợi. Mà anh John cũng không quan tâm gì đến con cả. Con cảm thấy rất là thất vọng luôn ấy. Con cứ yên tâm đi. Đám cưới này thì trước sau gì thì cũng sẽ tổ chức thôi. Thế nhưng mà bây giờ cuối năm rồi, cận Tết rồi, công việc của John rất là bận. Đấy, thế này gần Tết rồi tổ chức đám cưới thì cũng phải có thời gian chứ không thể gấp gáp được. Cho nên là cứ để qua Tết đi, xong rồi là chúng ta sẽ tính sau. Con thấy anh ấy đang trốn tránh trách nhiệm thì đúng hơn. Anh ấy suốt ngày ở trên trang trại, anh nhớ nhung về một người con gái khác thôi. Con cũng biết chuyện của John rồi đấy. Chuyện gì thì cũng phải cần có thời gian để quên đi, là có thời gian để thích nghi với cuộc sống mới. Vậy con hãy cho John một thời gian con ạ. Con không đòi hỏi điều gì quá lớn đâu. Con chỉ cần con của con có một gia đình hạnh phúc thôi. Còn với anh John thì con không cần anh ấy dành tình cảm quá nhiều cho con đâu. Con làm tất cả cũng chỉ vì người bé ở trong bụng con thôi. Mong mẹ hiểu cho con. Con yên tâm đi, mẹ hiểu những gì con đã nói. Bây giờ việc của con mà con không thể suy nghĩ gì nhiều, mà con hãy giữ gìn cho sức khỏe và chăm sóc cho đứa bé là được rồi con ạ. Vâng, vậy thì con xin phép mẹ vào phòng nghỉ ngơi. Con nghỉ đi. Anh Tôn, anh tỉnh dậy đi. Tiểu Hoa, em về rồi sao? Em có biết không, anh đã đi tìm em suốt quãng thời gian qua. Em đã đi đâu vậy? Hôm nay em về, anh thật sự rất là vui. Thật sự, anh nhớ em nhiều lắm Tiểu Hoa. Em về rồi mà. Mà sao em mới đi một thời gian mà sao trông anh tiều tụy như thế này? Anh thật sự rất nhớ em. Thời gian qua anh chỉ muốn tìm thấy em để nói lời xin lỗi thôi. Nhưng mà hôm nay em về rồi, em đừng rời bỏ anh đi nữa nhé. Anh phải giữ gìn sức khỏe chứ. Tại sao em đi mà trông anh thế này, em thật sự rất là buồn. Thời gian qua em đã ở đâu vậy? Nhìn thấy em ổn như thế này, thật sự anh mừng rồi. Anh nhìn xem, em mặc chiếc váy này có được không? Thật sự rất là đẹp. Em đã chuẩn bị cho đám cưới của chúng ta đấy. Tiểu Hoa, em mặc chiếc váy này thật sự rất xinh đẹp. Em đã tha thứ cho anh rồi sao? Thật sự em muốn làm đám cưới với anh chứ. Em đã tha thứ cho anh rồi. Bây giờ anh hãy dậy đi. Dậy cùng em đi chuẩn bị cho đám cưới của chúng ta nào. Tiểu Hoa, Tiểu Hoa, em đợi anh. Em đợi anh với. Tiểu Hoa, em đâu rồi? Em đợi anh với. Tiểu Hoa, Tiểu Hoa, em ở đâu rồi? Tiểu Hoa ơi, em ở đâu? Tiểu Hoa, em ở đâu rồi?
Thì ra đó chỉ là mơ thôi. Tiểu Hoa đã không quay trở lại đây. Tất cả chỉ là mình đã nghĩ và nhớ cô ấy quá nhiều. Nhưng mà sao mọi thứ nó khiến mình trở nên buồn bã như thế này. Hôm nay mình lên đây, mình phải nói toàn bộ sự thật cho John biết. Dù có chuyện gì xảy ra đi chăng nữa thì mình cũng phải giữ bằng được đứa con của mình. Chào anh John. Cậu là ai nhỉ? Tôi trông cậu rất là quen, nhưng mà tôi chưa nhận ra. Tôi tên là Tú. Cậu không nhớ tôi sao? À, cậu Tú mà lần trước có dẫn tôi đi xem đồi gỗ đúng không? Đúng rồi, chính tôi đấy. Thế thì tôi nhớ rồi. Thế... Mà hôm nay cậu lên đây tìm tôi có việc gì vậy? Thế trời mưa gió này cậu định mời tôi vào uống nước à? Tôi xin lỗi, tôi quên mất đấy. Mời cậu vào trong này uống nước. Cậu uống nước đi. Đây là trang trại của anh sao? Trông ổn đấy nhỉ? Đúng rồi, đây là trang trại của tôi. Mọi thứ ở đây thì cũng bình thường thôi. Mà sao cậu lại biết nơi này mà đến đây tìm tôi? May quá, hôm nay tôi lên đây thì cũng gặp được anh ở đây. Tôi lên đây thì có một số chuyện muốn nói với anh. Và cũng có người giới thiệu đây là trang trại của anh, nên tôi đã biết và đến đây để tìm anh. Cậu Tú này, hôm nay cậu đến đây có việc gì vậy? Nếu mà là chuyện về lô gỗ ấy, thì tôi xin lỗi. Thời gian này tôi cũng chưa tiếp tục công việc được. Với lại cũng gần đến Tết Nguyên đán rồi ấy. Nên là cửa hàng tôi cũng tạm ngừng để nhập nguồn gỗ rồi cậu Tú ạ. Mà cậu Tú này, ai đã chỉ đường cho cậu biết trang trại của tôi để mà cậu lên trên này vậy? Tôi nói điều này ra thì anh hơi bất ngờ, nhưng mà tôi vẫn sẽ nói đấy. Cô Vân chính là người đã giới thiệu cho tôi đây là trang trại của anh. Cô Vân? Anh biết Vân sao? Tôi không biết cô ấy mà tôi còn biết rất nhiều thứ về cô ấy nữa cơ. Vậy hôm nay anh đến đây có chuyện gì? Anh cứ vào thẳng vấn đề đi. Thực ra thì tôi không phải tên là Tú, mà tôi tên là Minh. Và tôi là chồng cũ của Tiểu Hoa. Anh là chồng cũ của Tiểu Hoa sao? Vậy bây giờ anh có biết là Tiểu Hoa đang ở đâu không? Anh nói cho tôi biết đi. Anh cứ bình tĩnh lại đã. Mối quan hệ của tôi và Tiểu Hoa cũng đã kết thúc từ lâu rồi. Và hiện tại thì tôi cũng không biết cô ấy đang ở đâu cả. Suốt quãng thời gian qua tôi đã đi tìm cô ấy. Và nơi này cũng là nơi mà cô ấy sống ở đây. Mà anh Minh này, lúc đầu anh tiếp cận tôi lấy tên là Tú. Cho nên bây giờ hôm nay anh lên đây để nói chuyện với tôi. Vậy từ trước đến giờ anh tiếp cận tôi là có mục đích như thế nào? Hôm nay tôi lên đây thì cũng để nói với anh về những chuyện đó đấy. Mong trước khi tôi nói ra thì tôi cũng mong anh thông cảm và hiểu cho tôi. Được rồi, anh cứ nói đi. Thực ra thì tôi lấy tên là Tú và tiếp cận anh
rồi đưa anh đi xem đồi gỗ đều là dưới sự chỉ đạo của Vân. Vì cô ấy hứa là sẽ giúp tôi có được Tiểu Hoa và giúp Tiểu Hoa quay trở về bên tôi. Nên là tôi đã chấp nhận làm hết theo những gì cô ta nói. Mọi chuyện là như vậy sao? Vậy còn chuyện anh dẫn tôi đi xem đồi gỗ và hôm đấy tôi đã bất tỉnh ở trên đó, có phải anh là người đã đưa tôi về nhà của Vân không? Mọi chuyện là như thế nào? Anh nói rõ cho tôi biết hết đi. Thật ra thì khoảng thời gian đó tôi chơi bời nợ nần rất nhiều nên cần một khoản tiền khá lớn. Vân đã tìm đến tôi vì biết tôi là chồng cũ của Tiểu Hoa và cũng biết là Tiểu Hoa đang sinh sống ở trang trại của anh, nên cô ấy đã trả cho tôi một số tiền khá lớn để bày lên mọi kế hoạch rồi hãm hại anh. Rồi sau đó tôi đã đưa anh về nhà cô ấy để cô ấy lấy lòng tốt và chiếm lấy tình cảm của anh. Thì ra tất cả mọi chuyện là như vậy sao? Anh có biết là anh đang làm gì không hả Minh? Những điều anh làm thật sự rất là xấu xa và tồi tệ. Anh đã khiến cho Tiểu Hoa phải rời đi, không nhà, không người thân và không có một chỗ ở nào cả. Và bây giờ anh vẫn không thể dừng lại với những điều này. Anh là một người đàn ông mà. Tại sao anh lại có thể gây ra những điều tồi tệ như vậy? Thời gian đó cũng vì Tiểu Hoa không sinh được con và cũng do tôi đã quá nghe lời mẹ tôi và đã đuổi cô ấy ra khỏi nhà. Tôi cũng đã hối hận rất nhiều và tôi cũng đã đi tìm cô ấy ở khắp mọi nơi. Cuối cùng tôi cũng đã tìm được cô ấy, nhưng mà cô ấy nhất quyết không quay trở về bên tôi, nên tôi rất là buồn chán và khiến tôi chơi bời nợ nần và bị lừa lòng, nên tôi mới làm những chuyện với anh như vậy. Anh Minh này, anh cũng biết là Tiểu Hoa là một cô gái rất là hiền lành và chịu khó. Cô ấy đã có hoàn cảnh rất là khó khăn từ bé sau khi lấy được anh. Đó là chỗ dựa duy nhất của cô ấy. Vậy mà anh lại nỡ lòng nào đối xử với cô ấy như vậy. Tôi thật sự hy vọng rằng từ bây giờ nếu mà anh có gặp lại Tiểu Hoa, anh cũng đừng làm phiền cô ấy nữa, đừng chạm đến cuộc sống của cô ấy nữa. Bởi vì anh đã gây ra quá nhiều điều tồi tệ cho cô ấy rồi, và cô ấy không đáng mà chịu những điều như vậy, anh có hiểu không? Tôi hiểu điều đó. Thời gian qua tôi cũng đã suy nghĩ rất nhiều về những lỗi lầm, những điều tồi tệ mà tôi đã gây ra. Nên là hôm nay tôi mới đến đây để gặp anh nói rõ mọi chuyện. Và tôi cũng muốn giữ lại đứa con của mình. Minh, anh đang nói cái gì cơ? Anh muốn giữ lại đứa con sao? Và đứa con nào là của anh vậy? Có lẽ nào... Có lẽ anh cũng đoán đúng rồi đấy. Vậy đứa con trong bụng của Vân là của anh sao? Đúng vậy. Đứa con trong bụng của Vân chính là con của tôi. Vậy đêm hôm đó, sau khi tôi bất tỉnh ở đồi gỗ và tôi đã tỉnh dậy ở trong nhà của Vân, vậy chuyện gì đã xảy ra với tôi vậy? Anh thực sự muốn biết chuyện đêm hôm đó xảy ra như nào, phải không? Đúng rồi, tôi muốn biết tất cả sự thật. Và đặc biệt điều này rất quan trọng với tôi. Mong anh hãy nói cho tôi biết. Điều này có thể liên quan đến tương lai của tôi và cả tương lai của Vân và đứa con trong bụng của Vân đối với anh nữa đấy. Được rồi, tôi sẽ nói cho anh biết. Vậy trước khi nói, anh đợi tôi một lát. Anh định làm gì? Tôi không làm gì đâu. Tôi chỉ muốn ghi âm lại cuộc nói chuyện này để làm bằng chứng, để vạch trần bộ mặt của Vân thôi. Được rồi, anh nói đi. Thực ra thì khi anh bất tỉnh trên đồi gỗ và tôi đưa anh về nhà của Vân, và anh và Vân đêm hôm đó không xảy ra chuyện gì với nhau cả. Cũng chính vì Vân đã ép tôi quá đáng. Khi tôi đòi thêm tiền nhưng cô ấy không đưa, nên là tôi đã chuốc thuốc mê cô ấy, và đứa con của cô ấy chính là của tôi chứ không phải của anh. Mọi chuyện là như vậy sao? Vậy còn đoạn video mà Vân đưa cho tôi xem, trong đó xuất hiện hình ảnh của tôi với Vân, và cô ấy nói rằng đêm hôm đấy tôi với cô ấy đã xảy ra chuyện đó, và đứa con ở trong bụng của cô ấy là của tôi đấy. Đoạn video á? Đúng rồi. Đoạn video này đúng không?
Đúng là đoạn video này rồi. Tại sao anh lại có đoạn video này vậy? Thực ra chính tôi là người đã quay video này, chứ không phải Vân quay. Vậy còn hình ảnh của tôi xuất hiện ở trong đoạn video này, tại sao bây giờ lại là anh? Thực ra video gốc đầu tiên là tôi đã quay lại và để ép cô ấy phải nghe theo lời tôi. Nhưng mà không may cô ấy lại có bầu, và cô ấy không muốn lấy một người như tôi, nên cô ấy mới bày cách rồi lấy video của tôi, thuê người và ghép mặt anh vào để cô ấy gán tội cho anh, và sau đó cô ấy muốn lấy anh. Thì ra tất cả mọi chuyện là như vậy sao? Anh với Vân thật sự là người độc ác mà. Anh có biết rằng những điều anh và Vân làm đã hại Tiểu Hoa rất là khổ cực không? Và suýt nữa anh đã hại cả một tương lai và cả một cuộc sống của tôi nữa đấy. Tôi biết điều đó, nên hôm nay tôi mới đến đây để nói lời xin lỗi với anh trước khi quá muộn. Cho giờ phút này mọi việc xảy ra như thế này, đáng nhẽ tôi có thể báo cảnh sát để bắt buộc anh và Vân phải chịu tội. Nhưng tôi sẽ không làm như vậy, vì cuối cùng anh cũng đã biết ân hận và nói cho tôi biết. Vậy bây giờ còn kết quả xét nghiệm ADN, điều đó chứng minh đứa bé là con của tôi. Nếu anh biết điều gì từ kết quả xét nghiệm ADN ấy, thì anh hãy nói cho tôi biết toàn bộ sự thật đi. Chỉ có như vậy anh mới có thể giữ được đứa con của mình thôi. Thực ra thì hôm trước tôi cũng đã nói chuyện với Vân, và tôi cũng đã biết được kết quả xét nghiệm ADN đó là Vân đã dùng một số tiền rất lớn để mua chuộc bác sĩ làm giả kết quả là con của tôi sang con của anh. Tôi cũng đã khuyên Vân đừng làm như vậy, nhưng mà cô ấy đã yêu anh quá nhiều rồi, nên cô ấy không nghe lời tôi nữa. Thì ra tất cả mọi chuyện là như vậy. Anh có biết rằng vì những cái kế hoạch, vì những tội ác, vì những lời nói dối của anh và Vân mà đã khiến cho Tiểu Hoa phải chịu biết bao nhiêu đau khổ, chịu biết bao nhiêu khổ cực. Và cả tôi cũng vậy. Anh nhìn bản thân tôi xem. Tôi là một người sống rất nghiêm túc ở trong cuộc sống này. Và trong công việc tôi cũng thế. Tôi là một con người kinh doanh. Nhưng cho đến bây giờ anh nhìn lại bản thân tôi xem, tôi có giống như một kẻ điên không? Tôi chẳng để ý mọi thứ nữa. Thời gian qua chỉ vì những lời nói dối của anh và Vân, vì những cái điều độc ác đấy, tôi và Tiểu Hoa đã lạc mất nhau. Tôi đã đi tìm cô ấy rất nhiều, rất lâu. Cho đến bây giờ cũng gần đến Tết rồi, ai cũng có gia đình để đoàn tụ, còn cô ấy vẫn đang ở ngoài kia, chịu sương, chịu mưa, chịu gió, một mình. Anh có biết những điều tồi tệ đấy giữa anh và Vân gây ra phải chịu hậu quả như thế nào không? Bây giờ mọi chuyện đã rõ ràng rồi. Tôi sẽ bắt Vân phải trả giá, phải trả giá thật đắt cho những gì mà cô ta đã gây ra cho tôi và Tiểu Hoa. Tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho cô ta đâu. Anh Tôn, tôi xin anh. Tôi biết tôi và Vân đã gây ra những sai lầm rất lớn, nhưng mà tôi biết anh là một người rộng lượng và có lòng thương người khác. Vì vậy anh hãy cho tôi và Vân có một cơ hội được sống, có được không? Anh Minh này, từ trước đến bây giờ tôi đã rất quý mến Vân. Tôi đã coi Vân như là em gái của mình, là người thân ruột thịt trong gia đình của tôi. Sau khi cô ấy ở nước ngoài về, tôi cũng đối xử tốt với cô ấy rất là nhiều. Nhưng mà tôi không nghĩ rằng ấy, là suốt quãng thời gian qua cô ấy lại có thể làm những điều độc ác với tôi như vậy, đã khiến cho cuộc sống của tôi trở nên khổ sở. Công việc của tôi nó rối tung hết cả lên. Nếu mà phải anh cũng là đàn ông mà, anh có thể tha thứ cho một người đã làm những điều độc ác với mình như thế không? Tôi biết, tôi xin lỗi anh vì những lỗi lầm mà tôi và Vân gây ra với anh nó rất là lớn. Nhưng mà anh cũng biết rồi đấy, Vân hiện tại thì đang mang trong mình đứa con của tôi, và đứa bé không có tội. Anh có thể bỏ qua cho tôi và Vân được không? Vì đứa bé rất quan trọng đối với tôi. Tôi có thể khiến anh và Vân
phải chịu hình phạt trước pháp luật của những gì mà anh và Vân đã gây ra cho tôi. Anh biết điều đó đúng không? Nhưng tôi là một con người rất là thương với những người có hoàn cảnh khó khăn. Và tôi cũng biết đứa bé đấy rất quan trọng với anh. Từ trước đến giờ anh luôn khao khát là có một đứa con. Nên tôi sẽ để cho anh và Vân một con đường lui. Nhưng mà ngày mai sau khi tất cả mọi chuyện được phơi bày, tôi muốn anh đến đón Vân rời khỏi nhà tôi ngay lập tức. Tôi cảm ơn anh vì đã tha thứ cho tôi lần này. Ngay ngày mai sau khi mọi chuyện được sáng tỏ, tôi sẽ đến đón Vân rời khỏi nhà anh ngay lập tức. Và tôi và cô ấy sẽ không làm phiền đến cuộc sống của anh và Tiểu Hoa nữa. Thôi, tất cả mọi chuyện bây giờ cũng đã được sáng tỏ rồi. Nếu mà anh có thông tin gì của Tiểu Hoa ấy, anh hãy liên lạc cho tôi theo số điện thoại của tôi nhé. Được rồi, nếu có thông tin gì của cô Tiểu Hoa thì tôi sẽ báo cho anh ngay. Anh vẫn dùng số điện thoại cũ chứ? Tôi vẫn dùng số đấy. Vậy ngày mai tôi sẽ về và sẽ vạch trần bộ mặt của Vân. Đến lúc đó tôi hy vọng rằng hai người sẽ biết sai và có một cuộc sống ổn định. Đừng bao giờ làm những điều độc ác với tất cả những ai khác nữa. Anh hiểu chứ? Tôi hiểu. Bây giờ cũng không còn việc gì nữa. Tôi xin phép về trước. Được rồi. Cuối cùng thì tất cả mọi chuyện cũng đã được sáng tỏ rồi. Ngay ngày mai mình sẽ về và vạch trần tất cả bộ mặt độc ác của Vân. Mình thật sự không nghĩ rằng suốt bao nhiêu ngày tháng qua Vân lại biến thành một con người như vậy. Cứ cho cô ta được sống trong sung sướng một ngày nữa đi. Còn việc của mình bây giờ là phải tìm thấy Tiểu Hoa trước đã. Tìm được Tiểu Hoa rồi thì mình sẽ nói cho cô ấy biết tất cả mọi chuyện cũng chỉ là hiểu lầm thôi. Bằng chứng mình cũng đã ghi âm lại rồi. Tiểu Hoa cũng sẽ tin lời nói của mình thôi. Mình không biết bây giờ phải tìm cô ấy ở đâu bây giờ. Suốt từ hôm đấy đến giờ anh ấy cũng không về nhà. Không biết anh ấy định tính chuyện này như thế nào nữa. Chào mẹ, đi mẹ gọi. Sao mẹ nhìn con mệt mỏi thế? Dạ, không nói chuyện gì đâu nhà. Có chuyện gì con nói cho mẹ nghe nhỉ? Như mẹ biết đấy, con đang trong giai đoạn đầu của thai kỳ. Con cảm thấy rất là mệt mỏi và cần có người ở bên cạnh chăm sóc. Nhưng mà anh John đã mấy ngày rồi không về, cũng chẳng gọi điện hỏi thăm con. Con cảm thấy rất là buồn mẹ ạ. Mẹ cũng hiểu tâm trạng của con lúc này. Nhưng mà mẹ cũng đã nói với con rồi đấy. Con cũng phải hiểu cho John. Công việc cuối năm nó rất là bận. Mà mẹ cũng đã gọi điện được cho John rồi. Nó bảo là hôm nay nó sẽ về. Nên là con cứ yên tâm đi. Là hôm qua với mẹ con nó gọi điện hỏi con là mình bao giờ tổ chức đám cưới. Con cũng chưa hết trả lời mẹ con thế nào nè. Sẽ không có một đám cưới nào được tổ chức ở đây hết. Con làm không? Con về à? Vâng. Con vừa nói gì thế? Anh John, sao anh vừa nói gì vậy? Đang đùa em đúng không? Anh John, anh đừng đùa em như vậy. Em không thích đâu. Cô buông tay ra đi. Có chuyện gì anh nói cho em đi.
Chuyện này tôi không đùa cô. Và tôi nhắc cho cô nghe rõ một lần nữa là sẽ không có một cái đám cưới nào được tổ chức giữa tôi và cô cả. John, mẹ đang không hiểu chuyện gì đã xảy ra. Con có thể nói cho mẹ biết được không? Anh John, tại sao anh lại nói như vậy? Anh hãy trả lời em đi. Mẹ cứ bình tĩnh. Rồi con sẽ nói tất cả mọi chuyện với mẹ nghe. Vân này, cô biết một người đàn ông tên là Minh chứ? Minh nào? Em không biết Minh là ai cả. Đến bây giờ mà cô vẫn lừa dối tôi như thế à? Cô thật sự không biết Minh là ai sao? Em thật sự không biết Minh là ai cả. Vậy thì để tôi nói cho cô biết Minh là ai nhé. Có chuyện gì? Con cứ nói đi, nói cho mẹ nghe xem nào. Thì ra tất cả mọi chuyện đều là Vân lừa mẹ con mình. Và đứa con ở trong bụng của Vân không phải là con của con. Anh John, anh đang nói cái gì vậy? Kết quả xét nghiệm ADN đã rõ ràng như vậy rồi. Mà sao anh lại nói không phải con của anh? John, tại sao con lại bảo đứa bé đấy là không phải con của con? Mọi chuyện là như thế nào? Con nói rõ cho mẹ nghe xem nào. Thì ra linh cảm của mẹ rất là đúng. Mẹ có nhớ cái lần mà con bị bất tỉnh ở trên đồi gỗ gần đây không? Tất cả là do Vân làm dựng đấy mẹ. Không, em không biết chuyện gì cả. Cô cứ bình tĩnh để nghe tôi nói. Mọi chuyện là do Minh, là chồng cũ của Tiểu Hoa, là người mà đã được Vân thuê để tạo vụ tai nạn ở trên đồi gỗ. Em không biết, không phải. Đến giờ này mọi chuyện đã rõ ràng như thế mà cô vẫn còn chối cãi sao? Không phải em đâu anh ạ. Không, em không biết tên Minh đó là ai cả. Anh đừng đổ oan cho em như vậy chứ. Anh phải tin em. Vân, mọi chuyện là như thế nào hả Vân? John nó không bao giờ nó nói những gì mà không có bằng chứng cả. Mẹ ơi, mẹ phải tin con chứ. Trong chuyện này chắc chắn là có sự hiểu lầm gì đấy. Hoặc là có ai đã đổ tội cho con. Trong chuyện này con không biết gì cả. Mọi chuyện đã rõ ràng như thế này mà cô vẫn còn chối cãi à? Để tôi xem bộ mặt giả dối của cô còn giữ mãi được đến khi nào. Những điều sau đây tôi nói ra có lẽ sẽ làm cô bất ngờ đấy. Vân, con cứ bình tĩnh đi, để nghe John nó kể ra mọi chuyện xem như thế nào. Thật ra mọi chuyện là như thế này mẹ ạ. Minh là chồng cũ của Tiểu Hoa. Cậu ấy là một người chơi bời nợ nần rất là nhiều. Và sau khi Vân về nước, Vân biết con giúp đỡ Tiểu Hoa và nghĩ con có tình cảm với cô ấy. Vân đã tìm đến Minh và đưa cho Minh một số tiền và thỏa thuận để Minh làm việc cho Vân. Vì Vân biết Minh là chồng cũ của Tiểu Hoa. Sau khi Minh nhận được tiền và mình đã tạo nên vụ tai nạn ở trên đồi gỗ này. Trước đấy thì Vân cũng đã nói với Minh rằng tiếp cận con rồi tạo nên kế hoạch để Vân cứu con. Sau đó con sẽ mang ơn Vân và Vân sẽ chiếm được tình yêu của con. Còn mọi chuyện tất cả đều do một tay Vân đứng sau mẹ. Minh đã gặp con và nói cho con biết toàn bộ sự thật. Nếu không thì mẹ con mình sẽ mãi mãi sống trong sự lừa dối của Vân thôi. Cũng tại Vân mà thời gian qua con với Tiểu Hoa đã phải chịu biết bao nhiêu khổ cực. Thật sự cho đến bây giờ con không thể chấp nhận điều đấy. Vậy thì còn đoạn video và kết quả xét nghiệm ADN thì sao? Tất cả đều chứng minh là đó là con của con. Đoạn video và kết quả xét nghiệm đúng không mẹ? Cái đấy cũng đều là một tay Vân tạo nên. Vân đã mua chuộc bác sĩ làm giả kết quả xét nghiệm. Và đoạn video đấy là cậu Minh ghi lại.
Người trong video là Minh và Vân đã thuê người làm giả hình ảnh của con để tạo ra chuyện như bây giờ và lừa dối mẹ con mình, cũng như ép buộc rằng con là cha của đứa bé. Bác cũng không thể ngờ được. Vân, thế mọi chuyện John đã nói có đúng là sự thật không? Bây giờ cô còn điều gì chối cãi nữa không? Được rồi, nếu anh đã biết hết sự thật như vậy thì tôi cũng nói rõ cho anh biết. Tất cả mọi chuyện là do tôi làm đấy. Anh có biết tại sao không? Nguyên nhân là do anh đấy. Vì anh, tại anh và vì tôi yêu anh nên tôi mới làm như vậy đấy. Vì cô yêu tôi sao? Đó không phải là tình yêu, đó là sự kiểm soát và là những điều thật sự tồi tệ cô đã gây ra cho tôi và Tiểu Hoa. Cô có biết là tôi và Tiểu Hoa đã phải chịu bao nhiêu khổ cực mà do cô gây ra không? Tất cả những việc cô gây ra đều là sai trái. Và ngay cả bản thân mẹ tôi nữa, bà ấy cũng rất là buồn. Trong suốt quãng thời gian qua, bà ấy không biết phải cư xử như thế nào, không biết phải làm sao. Cô nhìn tôi đi, bây giờ cô trông tôi có giống một con người không? Tất cả là vì cô đấy. Tiểu Hoa, anh lúc nào cũng chỉ Tiểu Hoa thôi. Trong khi đó tôi là người dành tình cảm cho anh rất là nhiều, nhưng mà anh không để ý gì đến tôi cả. Tôi cũng đã nói rõ với cô ngay từ lần đầu tiên rồi rằng tôi chỉ coi cô như là em gái của mình thôi. Và trong chuyện tình cảm này tôi cũng đã nói rõ ràng với cô rồi. Tại vì cô quá cố chấp. Và cho đến ngày hôm nay, khi nhìn thấy con người cô như thế này, tôi thật sự không thể chấp nhận được. Tôi quá ghê sợ rồi Vân ạ. Tất cả mọi chuyện con đã nói rõ ràng cho mẹ nghe hết rồi. Còn bằng chứng thì con cũng đã có rồi. Vân ạ, bác thật không ngờ con lại làm người như vậy. Bác luôn coi con như là con cái trong nhà. Từ khi con về nước, bác rất là quý con. Vậy mà con lừa dối bác. Con đã gây ra bao nhiêu là chuyện. Thật sự là bác không biết là phải nói như thế nào với con nữa. Nếu như Minh không đến gặp con và nói cho con biết toàn bộ sự thật thì con cũng không biết rằng tương lai của mình sẽ đi đến đâu và mẹ con mình sẽ phải sống như thế nào nữa. Đến hôm nay bản chất của Vân đã lộ rõ như thế này. Con nghĩ là Vân đã đến lúc phải rời khỏi nhà chúng ta rồi đấy mẹ. Anh định đuổi tôi đi sao? Không dễ dàng như vậy đâu. Kết quả ADN đã rõ ràng như vậy rồi. Anh có bằng chứng gì mà đuổi tôi ra khỏi đây? Tôi sẽ không đi đâu hết. Chính tôi là bằng chứng. Cậu Minh, cậu tới rồi à? Tôi vừa tới. Cậu ngồi đi. Ngồi đây. Như thế này chắc là đủ rõ ràng rồi đúng không? Cậu phải đứng lúc lắm. Cậu uống nước đi. Đây là Minh, chồng cũ của Tiểu Hoa và cũng là người đã nói cho con biết toàn bộ sự thật và cũng là người đứng dưới tất cả những âm mưu mà Vân làm nên với mẹ. Là cậu à? Chính cậu đã hại con tôi sao? Tại sao cậu lại làm như vậy? Cháu thật sự xin lỗi bác mà rồi. Tại khoảng thời gian đó cháu chơi bời nợ nần rất nhiều nên cháu đã nghe theo sự chỉ đạo của Vân và làm những việc mà khiến tôi và Tiểu Hoa phải chịu rất nhiều đau khổ. Cháu xin lỗi. Anh đừng có nói dối nữa. Tôi không hề quen biết anh. Chuyện đã đến nước này rồi mà cô cũng còn chối cãi à? Tôi không ngờ đấy. Mà tôi cũng không chấp nhận cô là con dâu của tôi đâu. Tốt nhất là cô ra khỏi nhà. Mọi thứ đồ đạc của cô tôi đã chuẩn bị hết rồi. Và tôi nghĩ là đã đến lúc cậu đưa Vân rời khỏi nhà tôi rồi đấy cậu Minh. Tôi sẽ đưa cậu đi và làm cậu ngay tức những gì mà tôi với cậu đã nói. Chúng ta cứ như thế mà thực hiện thôi. Tôi thật sự không muốn nhìn thấy bản mặt của cô ấy ở đây một phút nào nữa. Không, tôi không đi đâu hết. Đây là nhà của tôi. Đây là nhà của con tôi phải ở đây. Cậu Minh này, tôi làm phiền cậu đưa cô Vân ra khỏi nhà tôi lúc đây rồi. Anh đừng có đến gần tôi không đi đâu hết. Mọi chuyện đã đến nước này rồi. Cô đi theo tôi, về nhà tôi sẽ chăm sóc cô và con của tôi nữa. Không, tôi không đi đâu hết.
Đây là nhà của tôi phải ở đây. Đi, cô đi theo tôi. Anh bỏ ra, tôi không đi đâu hết. Cô đừng cố chấp như vậy. Dù gì thì cô cũng không thể ở đây được nữa đâu. Không, tôi phải ở đây. Đây là nhà của tôi. Vâng, cô đi theo tôi. Không, tôi không đi. Tôi không đi. Vâng, cô tỉnh táo lại đi. Cô không thể ở đây được nữa đâu, cô đi theo tôi đi. Không. Thật sự mẹ nhìn Vân rơi vào hoàn cảnh này, mẹ rất là buồn. Vì mẹ đã từng rất là yêu thương và quý mến con bé. Thật thì coi con bé như là con cái trong nhà vậy. Mà không ngờ nó lại làm nên những chuyện như vậy. Sau câu chuyện lần trước tôi nghĩ là nó đã biết hối cải rồi. Thật không ngờ làm con người. Con không vậy này. Con cũng đã từng coi Vân như là em gái của mình, và cũng coi cô ấy như người thân trong gia đình. Nhưng mà cuộc sống đã khiến Vân trở thành một con người như thế này. Thật sự con cũng có một chút buồn. Nhưng mà đến hoàn cảnh như ngày hôm nay cũng là Vân tự gây ra thôi. Đúng là như vậy. Nếu mà mẹ con mình không biết sự thật thì mọi chuyện cũng không biết đi đến đâu. Hy vọng là cậu mình sẽ chăm sóc cho cô ấy thật tốt, cũng như đứa con ở trong bụng cô ấy nữa. Công nhận là con trai của mẹ vẫn có tấm lòng nhân ái. Mẹ cũng mong là như vậy. Mẹ cũng mong là Vân sẽ có cuộc sống tốt. Việc quan trọng bây giờ là con có phải đi tìm cái Tiểu Hoa này, phải mọi thứ ở nhà phải giúp con nữa. Em cứ yên tâm đi. Mẹ cũng mong là con sẽ sớm đi thấy Tiểu Hoa. Thực sự giải quyết được chuyện này con cũng thấy nhẹ nhàng đầu óc đi rất nhiều. Một phút có lẽ con đi luôn đấy. Có thông tin gì con sẽ quan hệ với mẹ. Thế con đi để là con sẽ liên lạc với mẹ nhé. Vâng. Vậy mẹ cứ vào nhà công việc giúp con nhé. Con đi luôn này. Không có xe của anh Jun ở đây. Chắc là anh ấy không đi trang trại. Cũng gần Tết rồi, công nhân của anh Jun cũng được nghỉ rồi. Mình sẽ lên thăm trang trại một chút và thăm Moon nữa. Không biết Moon có ổn không.
Nhớ mày nhiều lắm. Có vẻ mày rất ổn đúng không? Có vẻ như từ lúc mình đi anh John thì đã không đến đây nữa. Những chậu hoa này không được ai chăm sóc, mình đã úa tàn hết rồi. Cả luống hoa mình trồng kia nữa, bây giờ thì cũng đã đổ hết rồi. Nhưng vườn rau này cũng vậy, cũng chẳng có ai bao nhiêu cây rau này về ăn, cũng chẳng có ai chăm sóc chúng, bị sâu ăn hết rồi. Nơi này có vẻ như đã bị lãng quên rồi. Có lẽ bây giờ anh John đang vui vẻ bên gia đình mới của anh ấy. Mọi thứ ở đây trở nên trống vắng hơn rất nhiều. Luôn cảm giác luôn ở đây rất cô đơn. Những chậu hoa thì đã úa tàn, những rau thì không được ai chăm sóc. Lần này mình quay trở lại đây, cảm giác rất là buồn. Rồi ai cũng phải có một cuộc sống mới, cũng phải quên những chuyện cũ thôi. Hôm nay mình đã lấy hết can đảm để trở về đây, để thăm trang trại này. Có lẽ bây giờ anh John đang có cuộc sống mới rồi, nhưng anh ấy không còn chăm sóc trang trại này nữa. Mình và anh ấy sẽ cùng nhau quên đi những chuyện cũ, sẽ có những cuộc sống mới tốt hơn. Bây giờ chắc mình phải rời đi thôi. Nơi
này cũng không thuộc về mình nữa. Mình không thể ở lại lâu được. Moon Moon, Moon Moon. Tao phải đi rồi. Mày hãy ở đây sống tốt nhé. Nếu có thể tao sẽ quay lại thăm mày. Tạm biệt nhé.